Zelensky tìm kiếm giải pháp ngoại giao chấm dứt chiến tranh với Nga. Tổng thống Volodymyr Zelensky đã đưa ra lập luận vào thứ Hai về một giải pháp ngoại giao cho cuộc chiến của Nga ở Ukraine và nêu ý tưởng triển khai quân đội nước ngoài tại quốc gia của ông cho đến khi nước này có thể gia nhập Liên minh quân sự NATO. Những phát biểu tại một cuộc họp báo chung với nhà lãnh đạo phe đối lập Đức Friedrich Merz là phát biểu mới nhất cho thấy Kyiv ngày càng cởi mở hơn với các cuộc đàm phán chiến tranh. Với việc Donald Trump chuẩn bị trở lại Nhà Trắng vào ngày 20 tháng 1, Tổng thống đắc cử của Hoa Kỳ, người đã nói rằng ông muốn chấm dứt chiến tranh một cách nhanh chóng, đã kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức và đàm phán để chấm dứt sự điên rồ này, sau khi ông gặp Zelensky và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron để hội đàm tại Paris. Ukraine muốn chấm dứt cuộc chiến này hơn bất kỳ ai khác, không nghi ngờ gì nữa. Một giải pháp ngoại giao sẽ cứu được nhiều sinh mạng hơn. Chúng tôi thực sự tìm kiếm điều đó, Zelensky nói với các phóng viên tại Kyiv vào thứ Hai. Ông cho biết ông đã thảo luận về việc đóng băng các ranh giới trong cuộc chiến khi ông gặp Macron và Trump. Nga kiểm soát gần 1/5 lãnh thổ Ukraine sau khi phát động cuộc xâm lược năm 2022, gây ra cuộc xung đột lớn nhất ở châu Âu kể từ Thế chiến thứ Hai. Zelensky cho biết ông đã nói với hai nhà lãnh đạo rằng ông không tin Putin thực sự muốn chấm dứt chiến tranh và rằng Tổng thống Nga sẽ cần phải bị ép buộc. Bạn chỉ có thể sử dụng vũ lực nếu Ukraine mạnh mẽ. Một Ukraine mạnh mẽ trước bất kỳ hoạt động ngoại giao nào có nghĩa là một Ukraine mạnh mẽ trên chiến trường, ông nói, ngụ ý rằng Kyiv cần được giúp đỡ để trở nên mạnh mẽ hơn. Ông đã nhận được sự thúc đẩy hùng biện từ Merz, ứng cử viên hàng đầu trong cuộc đua tranh cử để trở thành thủ tướng tiếp theo của Đức, người đã sử dụng chuyến thăm của mình để ví chính sách hiện tại của Berlin giống như việc bắt Ukraine chiến đấu với một cánh tay bị trói sau lưng. Quân đội nước ngoài. Zelensky cũng quay trở lại với một ý tưởng được Macron đưa ra vào tháng 2, người đã đưa ra khả năng các quốc gia châu Âu gửi quân đến Ukraine. Không có sự đồng thuận về vấn đề này giữa các nhà lãnh đạo châu Âu. Chúng ta có thể suy nghĩ và làm việc theo lập trường của Emmanuel. Ông ấy đề xuất rằng một số quân đội của một quốc gia phải có mặt trên lãnh thổ Ukraine. Điều này sẽ đảm bảo an ninh cho chúng ta khi Ukraine không tham gia NATO, Zelensky nói. Nhưng chúng ta phải hiểu rõ khi nào Ukraine sẽ gia nhập EU và khi nào Ukraine sẽ gia nhập NATO. Ông nói thêm, Kyiv, quốc gia đã có động thái đồng bộ để có được lời mời gia nhập NATO, đã nhấn mạnh trong suốt cuộc chiến rằng họ cần có sự đảm bảo an ninh để ngăn chặn Nga tiến hành một cuộc xâm lược khác sau khi các cuộc giao tranh hiện tại dừng lại. Nếu có sự tạm dừng khi Ukraine không tham gia NATO, và ngay cả khi chúng ta có lời mời, và chúng ta sẽ không tham gia NATO, và sẽ có sự tạm dừng, thì ai sẽ đảm bảo cho chúng ta bất kỳ loại an ninh nào? Zelensky hỏi tại cuộc họp báo. Nga đã yêu cầu Ukraine từ bỏ tham vọng NATO của mình và coi tư cách thành viên liên minh của Kyiv là mối đe dọa an ninh không thể chấp nhận được. Nhà lãnh đạo Ukraine nói với các phóng viên rằng ông hy vọng sẽ gọi điện cho Tổng thống Hoa Kỳ sắp mãn nhiệm Joe Biden trong những ngày tới để thảo luận về tư cách thành viên NATO. Tôi dự định sẽ gọi cho Tổng thống Biden trong thời gian tới và nêu vấn đề mời tham gia NATO. Ông nói, ông ấy là tổng thống hiện tại và rất nhiều thứ phụ thuộc vào quan điểm của ông ấy, và không có ích gì khi thảo luận với Tổng thống Trump về điều gì đó không liên quan đến ông ấy ngày hôm nay, khi ông ấy vẫn chưa vào Nhà Trắng.